Chúa ở cùng anh chị em. Tin mừng Chúa Giêsu Kitô theo Thánh Marco. Lạy Chúa, vinh danh Chúa. Hôm ấy vừa ra khỏi hội đường Ca-pác-na-um, Đức Giêsu đi đến nhà hai ông Simon và An-rê. Có ông Gia-cô-bê và Gioan cùng đi theo. Lúc đó bà mẹ vợ ông Simon đang lên cơn sốt, nằm trên giường. Lập tức họ nói vừa cho người về tình trạng của bà. Người lại gần cầm lấy tay bà mà đỡ dậy. Cơn sốt dứt ngay và bà phục vụ các ngài. Chiều đến khi mặt trời đã lặn, người ta đem mọi kẻ ốm đau và những ai bị quỷ ám đến cho người. Cả thành xúm lại trước cửa. Đức Giêsu chữa nhiều kẻ ốm đau mắc đủ thứ bệnh tật và trừ nhiều quỷ, nhưng không cho quỷ nói, vì chúng biết người là ai. Sáng sớm, lúc trời còn tối mịt, người đã dậy đi ra một nơi hoang vắng và cầu nguyện ở đó. Ông Simon và các bạn kéo nhau đi tìm kiếm. Khi gặp người, các ông thưa: mọi người đang tìm thầy. Người bảo các ông: chúng ta hãy đi nơi khác, đến các làng mạc chung quanh, để thầy còn rao giảng ở đó nữa, vì thầy ra đi cốt là để làm việc đó. Rồi người đi khắp miền Ga-li-lê, rao giảng trong các hội đường của họ và trừ quỷ. Đó là lời Chúa. Lạy Chúa Kitô, ngợi khen Chúa. Sinh lão bệnh tử, đời là bể khổ. Anh chị em nghe câu này có quen không? Chúng ta sống với rất nhiều anh chị em Phật tử gần gũi chung quanh, cho nên tôi tin là anh chị em nghe câu này nhiều lần. Đời là bể khổ. Mà câu nói đó hôm nay ở trong bài đọc thứ nhất, anh chị em cũng nghe tương tự như vậy thôi. Cuộc sống con người nơi dương thế chẳng phải là thời khổ dịch sao? Gia tài của tôi là những tháng vô vọng, số phận của tôi là những đêm thất vọng ê chề. Nghe buồn quá. Lời Kinh Thánh đấy. Và những lời đó nó diễn tả một thực tại hiển nhiên. Không ai trong chúng ta thoát khỏi đau khổ đâu. Và khi đau khổ đến với mình, nhất là những đau khổ lớn, đau khổ nặng nề, thì cùng với nỗi đau khổ đó là sự xuất hiện của những câu hỏi: tại sao tôi phải đau khổ thế này? Và đối với những người có đức tin tôn giáo như chúng ta đó, thì có thể còn thêm một câu hỏi nữa: tại sao Chúa là tình yêu mà Chúa lại bắt tôi phải chịu khổ thế này? Anh chị em có lần nào than vậy không? Thành thử ra đây là những câu hỏi lớn, và đồng thời cũng là những đề tài lớn trong triết học và thần học. Anh chị em an tâm đi, tôi không có ý trình bày một đề tài thần học ở đây đâu, mất nhiều giờ lắm. Tôi chỉ muốn dựa vào các bài đọc Kinh Thánh anh chị em mới nghe, để chia sẻ với anh chị em một vài suy nghĩ thôi. Cái lời than trách về đau khổ mà chúng ta mới nghe đó nằm ở trong bài đọc thứ nhất. Mà bài đọc thứ nhất này chỉ là một trích đoạn ngắn trong toàn tác phẩm là sách ông Gióp. Cho nên tôi nghĩ là chúng ta không thể chỉ đọc có mỗi cái trích đoạn ngày hôm nay, nhưng mà phải đặt cái trích đoạn đó vào trong một toàn thể lớn hơn là sách ông Gióp, thì mình mới hiểu rõ hơn. Đại khái sách ông Gióp kể chuyện về cuộc đời của ông Gióp, một người đạo đức tốt lành, thờ phượng Chúa hết mức.
đồng thời có một cuộc sống giàu có, sung túc, được mọi người ca tụng. Chúa bằng lòng lắm, mà Satan, ma quỷ, nó đến nó thưa Chúa như thế này: Ê, ông Gióp đấy, Chúa khen nó thờ phượng Chúa là bởi vì Chúa ban cho nó giàu có sung túc thế thôi, chứ còn bây giờ mà Chúa lấy tài sản của nó đi, nó chửi Chúa thẳng mặt ấy. Chúa có cho phép Satan nó thử không? Chúa cho. Thế là sau đó ông Gióp mất hết, mất tài sản, mất cả con cái trong một thời gian rất ngắn. Ông ấy phản ứng làm sao? Ông Gióp vẫn vững tin vào Chúa. Satan nó không chịu thua, nó lại đến thưa với Chúa là giá đổi giá. Tất cả những gì mà con người ta làm ở trong cuộc đời này đó là để bảo vệ, là để giữ cái mạng sống của mình. Cho nên bây giờ đó, Chúa cứ đánh vào xương, vào thịt của cái ông Gióp đó coi xem nó có bỏ Chúa không. Chúa lại cho phép. Thế là sau đó ông Gióp không những là mất tài sản, mất con cái, mà chính thân xác ông ung nhọt nó nổi lên từ đầu tới chân, đau nhức hết sức. Còn mỗi một bà vợ, bây giờ bà ấy cũng quay ra, bà ấy đay nghiến, bà ấy mỉa mai, bà ấy nói với ông chồng: Ông còn tin Chúa cho đến bao giờ nữa? Sao không nguyền rủa Chúa đi rồi chết quách đi cho nó xong? Ông Gióp có mất lòng tin không thưa anh chị em? Thưa không? Thân trần truồng từ lòng mẹ, tôi sẽ trở về đó cũng trần truồng. Chúa đã ban cho, Chúa lại lấy đi. Xin chúc tụng dành Chúa. Tuyệt vời không? Đấy, chuyện đời của ông Gióp như thế đó. Chúng ta phải đặt vào trong cái toàn bộ câu chuyện này. Và từ đó có một đôi điều rất quan trọng tôi muốn thưa với anh chị em. Thiên Chúa không phải là người muốn gây đau khổ cho chúng ta. Ma quỷ Satan mới là kẻ trực tiếp gây ra đau khổ cho chúng ta. Thiên Chúa có thể cho phép để thanh luyện đức tin một người như đức tin của ông Gióp, và để cho Satan nó thấy đức tin nơi ông đẹp đẽ như thế nào. Nhưng Chúa không muốn chúng ta phải đau khổ. Sở dĩ tôi nói thế là bởi vì khi phải chịu đau khổ, tất cả chúng ta dễ bị lung lay đức tin lắm. Bằng chứng là bà vợ ông Gióp đấy, bà ấy nói với chồng: Ông còn tin vào Chúa cho tới bao giờ? Sao không nguyền rủa Chúa đi rồi chết quách đi cho nó xong? Và theo thống kê mà tôi đọc được trong một cuốn sách, thì phần rất lớn những người vô thần chối bỏ niềm tin vào Thiên Chúa là vì lý do gì? Là vì sự dữ, sự ác, đau khổ mà họ phải gặp trong cuộc đời. Cho nên từ câu chuyện của ông Gióp, cái điều mà mình phải rút ra đó, Thiên Chúa không hề muốn cho chúng ta phải chịu đau khổ. Và khi thấy chúng ta đau khổ thì Chúa là đấng chữa lành. Ở trong bài tin mừng hôm nay, Thánh Mác-cô kể cho chúng ta nghe một ngày sống của Chúa Giêsu, một ngày sống tràn ngập những công việc đem hạnh phúc đến cho con người. Chúa Giêsu chữa lành những người đau bệnh. Chúa Giêsu trừ quỷ. Chúa Giêsu rao giảng tin mừng Đức Trời. Chúa Giêsu không chỉ chữa lành cái đau khổ phần xác, Ngài còn trừ quỷ, bởi vì ma quỷ chính là cái
nguồn gây ra tội lỗi và đau khổ cho con người. Và đồng thời Ngài rao giảng tin mừng nước trời để chỉ cho chúng ta con đường đi đến sự sống và hạnh phúc đích thực. Cho nên thưa anh chị em, chúng ta có thể rút ra từ những bài đọc Kinh Thánh hôm nay 3 bài học rất cần cho đời sống Công giáo. Thứ nhất là theo gương của ông Gióp, xin Chúa cho chúng ta được đặt niềm tín thác vào Chúa trong mọi hoàn cảnh, nhất là khi có những thử thách đau khổ trong cuộc đời. Có một bài hát của linh mục Nguyễn Duy, thỉnh thoảng tôi nghe ca đoàn ở đây cũng hát, nó diễn tả cái tâm tình đấy. Con tưởng rằng con vững tin vào Chúa là Cha nhân hiền, khi cuộc sống nhẹ trôi êm đềm với tháng ngày lặng lẽ bình yên. Nhưng khi đường đời gieo nguy khó, bên trời ngập tràn cơn giông tố, con lo âu lạc bến xa bờ, con mới biết rằng con chưa vững tin. Thực sự là vậy. Cuộc sống của chúng ta trong những lúc bình an, vui tươi, hạnh phúc, mình cảm thấy tin vào Chúa dễ. Nhưng mà đến lúc thử thách và đau khổ nó ập tới, và nhất là nó kéo dài, anh chị em và tôi cũng thế thôi. Mình dễ bị lung lạc trong đức tin, dễ nao núng trong lòng trông cậy vào Chúa. Cái câu nói của ông Gióp đáng cho chúng ta nhớ: thân trần truồng từ lòng mẹ, tôi sẽ trở về cũng trần truồng. Chúa đã ban cho, Chúa lại lấy đi, xin chúc tụng danh Chúa. Xin cho chúng ta giữ được cái niềm tin tưởng, tín thác vào Chúa trong mọi hoàn cảnh. Bài học lớn thứ hai nữa là khi đối diện với những đau khổ của anh chị em chung quanh mình, lúc nào cũng có, thì chúng ta được mời gọi để theo gương Chúa Giêsu, trở thành người thi hành sứ vụ chữa lành những thương tích thể xác cũng như tâm hồn cho người khác. Anh chị em và tôi không phải là người giàu có, không có tiền bạc nhiều, nhưng thưa anh chị em, một ánh mắt cảm thông, một lời nói nâng đỡ, một cử chỉ chia sẻ, những điều đó ở trong tầm tay của chúng ta. Và nếu chúng ta ý thức để mà thực hiện, thì đấy là mình đang góp phần thi hành sứ vụ chữa lành của Chúa Giêsu. Và cuối cùng là cầu nguyện. Anh chị em có nghe thấy Marco kể trong bài tin mừng hôm nay không? Chúa Giêsu làm việc cả một ngày bận rộn, từ sáng tới tối mịt. Vậy mà sáng sớm tinh sương, người trỗi dậy đi đến một nơi hoang vắng và cầu nguyện tại đó. Chính những giây phút cầu nguyện đó là nguồn sức mạnh cho Chúa Giêsu thi hành cái tác vụ chữa lành, trừ quỷ, rao giảng tin mừng. Chúng ta cũng vậy, sức con người yếu đuối lắm anh chị em ạ. Cho nên chúng ta hãy dành ưu tiên cho việc cầu nguyện. Đừng bỏ quên, đừng bê trễ. Cầu nguyện với Chúa, sống thân tình với Chúa mỗi một ngày, đó chính là nguồn sức mạnh để giúp cho chúng ta tín thác vào Chúa trong mọi hoàn cảnh. Đến với mọi người để góp phần chữa lành cho họ, đồng thời góp phần rao giảng tin mừng nước trời cho. Rồi có những bài báo viết về cái Tết của người nghèo hay là những người không có mùa xuân. Những bài báo đó có vẻ được dư luận chú ý lắm. Tôi có gặp mấy người mà thấy ai cũng có nhắc tới. Ngày Tết là ngày lễ hội của niềm vui, và cái vẻ nhộn nhịp phấn khởi nó xuất hiện rõ nhất là trên đường phố với chuyện tiêu xài mua bán.
Nhưng mà chính trong cái khung cảnh đó thì cái nghèo nó mới lộ ra, nó lộ rõ ra. Cũng giống như là màu trắng đặt ở trên nền đen thì nó mới nổi bật cái màu trắng. Cho nên chính trong cái khung cảnh mà người ta nhộn nhịp sắm Tết á, thì cái nghèo nó mới xuất hiện rõ nét. Và cùng với cái nghèo là sự tủi phận, là nỗi buồn phiền. Có lẽ chúng mình cũng là người nghèo thôi. Ngày Tết đến mà nói chuyện về nghèo đói đó thì nó làm mất vui đi. Nhưng mà trong cái nhìn của tình liên đới thì việc nhấn mạnh đó tôi tưởng là cần thiết, để ngày Tết thực sự có thể trở thành ngày lễ hội của niềm vui cho tất cả mọi người, chứ chẳng riêng ai. Và tương tự như thế, một cách rất ngẫu nhiên và tình cờ, trong ngày Chủ nhật cuối cùng của một năm sắp qua đi, thì anh chị em và các bạn thấy lời Kinh Thánh lại nói về đau khổ. Nào là đau khổ của một ông rót quằn quại trên đống tro, cho đến đau khổ của những bệnh nhân với đủ các thứ chứng bệnh kéo đến với Đức Giêsu. Trong những ngày sát Tết thế này mà lại bảo ta suy tư về đau khổ thì có vẻ khó lắm, khó nuốt. Thế nhưng mà tôi nghĩ cũng là một dịp tốt để có thể giúp cho mình sống một cái Tết, một mùa xuân mang tinh thần chia sẻ và yêu thương nhiều hơn. Thế thì thưa anh chị em và các bạn, nói tới đau khổ thì tôi nhớ cái hình ảnh này. Một vị hồng y nổi tiếng lắm, Ngài bị ung thư, nhưng mà Ngài vẫn coi như pha vậy, làm việc bình thường thôi. Cho đến khi mà cơn bệnh nó hành hạ quá sức, không thể làm gì được nữa, Ngài mới chấp nhận vào bệnh viện. Và trong cơn hấp hối thì vị hồng y ấy nói với các linh mục gần gũi mình thế này: chúng ta đã sáng tác ra những lời lẽ rất hay về đau khổ, và tôi cũng đã từng làm như thế. Nhưng mà xin hãy nói cho các linh mục biết rằng đừng làm như thế nữa. Chúng ta chẳng hiểu gì về đau khổ đâu. Tôi đã biết và tôi đã khóc. Tôi gặp được những tâm tình này trong một cuốn sách nào đó, và khi gặp được thì mình tâm đắc. Có lẽ một phần cũng là vì đồng cảm. Thú thực với anh chị em và các bạn thế này, làm linh mục thì phải đi sức giàu chứ gì. Những bệnh nhân thường là đến cơn hấp hối và những bệnh rất nặng, mời linh mục đến ban bí tích sức giàu. Thế trong rất nhiều lần đi sức giàu bệnh nhân như thế, tôi thú thật là chưa có lần nào mà tôi nói được một lời khuyên cho người ta cả. Chẳng hạn như khuyên người ta là phải đón nhận Thánh Y Chúa, phải chịu sự khó cho nên. Tôi thú thật là tôi chưa bao giờ tôi nói được một câu. Mà mình có lẽ chỉ siết tay người bệnh một cái thôi. Bởi vì tôi vẫn cứ nghĩ trong lòng rằng những lúc ấy, một ánh mắt, một cái nắm tay có thể nói được nhiều hơn tất cả mọi ngôn từ. Đấy là chưa kể có những ngôn từ có thể gây xúc phạm với người đang đau khổ. Có thể là vì mình đa cảm và yếu đuối quá cho nên là nghĩ như vậy. Nhưng mà khi quay về với Chúa Giêsu thì tôi cũng cảm thấy là Chúa có một cách cư xử nào đó tương tự như thế. Có lẽ ta phải làm một cái đối chiếu thì mình mới thấy rõ được. Bây giờ các bạn cứ nhớ tới một trường hợp ở trong Tin Mừng, người mù từ lúc mới sinh. Khi mà gặp người mù đó thì các tông đồ đặt vấn đề với Chúa Giêsu liền: thưa Thầy, cái thằng này nó mù là vì tội của nó hay là tội của cha mẹ nó? Và khi mà anh mù đó gặp những người Pha-ri-sêu đó thì họ lên án anh ta rằng mày là cái thằng sinh ra trong tội lỗi. Qua những câu nói đó, anh chị em và các bạn thấy một cái não trạng tôn giáo làm sao?
Một cái não trạng tôn giáo cho rằng những người nghèo, những người đau khổ, những người bệnh tật như thế đó là vì Thiên Chúa trừng phạt họ. Cho nên cùng với cái nỗi đau về thân xác này, nó còn có một cái nỗi đau sâu sắc hơn nhiều. Đấy là cái nỗi đau vì cảm nhận mình bị Thiên Chúa trừng phạt. Cái việc kết thúc. Đang khi đó thì Chúa Giêsu là một Thiên Chúa hiện thân giữa loài người. Ngài lại không hề có thái độ như vậy như bài tin mừng hôm nay mô tả cho ta, mà trái lại Ngài đi đến với những người bệnh, Ngài đón tiếp họ đến với Ngài, cảm thông, nâng đỡ và chữa lành cho họ. Và như thế thì qua cái cách ứng xử của Đức Giêsu, Ngài bộc lộ ra Thiên Chúa với một dung mạo hoàn toàn khác với dung mạo mà người ta vốn nghĩ và người ta quen sống. Thiên Chúa của Đức Giêsu không phải là một Thiên Chúa trừng phạt bắt người ta phải chịu cảnh nghèo, mà là một Thiên Chúa ở bên cạnh để nâng đỡ, cảm thông và chữa lành. Và vì thế, cái niềm tin vào Thiên Chúa được tỏ ra trong Đức Giêsu ấy. Cái niềm tin ấy không cho phép chúng ta lên án những anh chị em bệnh hoạn, mà niềm tin ấy thúc bách mình làm như Đức Giêsu, tức là hành động để xua tan đau khổ. Cái vấn đề rõ ràng nó chỉ còn là chỗ này. Ngày hôm nay để tiếp nối hành động của Đức Giêsu đó, nó bắt mình phải suy nghĩ cho thời đại. Đây là một vấn đề lớn lắm. Để làm sao hành động ngày hôm nay có hữu hiệu rất lớn. Tôi chỉ xin thoáng gợi một vài ý tưởng nhỏ nhỏ thế này với anh chị em thôi. Tôi tưởng rằng trước hết á, ngày hôm nay để hành động hữu hiệu phải có một trí tuệ sáng suốt. Đức bác ái không chỉ là chuyện tình cảm mà còn đòi hỏi một trí tuệ nữa. Là bởi vì cái khung cảnh xã hội thời của Đức Giêsu đó, nó mới là một thứ xã hội còn nặng tính chất bộ tộc. Còn trải qua 20 thế kỷ rồi, nhất là ở thế kỷ 20 này, thì cái tiến trình xã hội hóa nó càng ngày nó càng tăng lên. Thành thử ra những cái đau khổ của con người ta về cái nghèo, về sự áp bức, về tình trạng bất công, tất cả những cái đó nó không chỉ là giữa cá nhân với cá nhân, mà nó còn liên hệ tới một cơ cấu, một cơ chế. Và vì thế cần có một trí tuệ sáng suốt để mà phân tích. Mấy ông thần học gia ở bên Philippines, ông ấy dùng cái hình ảnh này. Con cá không phải nó không có khả năng bơi lội, nhưng là bởi vì mặt biển đã bị ô nhiễm cho nên nó không bơi nổi. Cũng vậy, con người ta sống trong một xã hội không phải vì người ta không có khả năng để mà sống, để mà vươn lên, nhưng vì cái cơ chế xã hội nó quá bết bát, cho nên trong cái cơ chế đó người ta bị bóp nghẹt, bị hủy diệt. Như vậy đó thì các bạn hiểu được, thỉnh thoảng đọc báo mà nghe nói đến thần học giải phóng, có thể là nó bị lên án mặt này mặt khác, nhưng mà ít ra là mình cũng phải thấy cái tích cực của người ta khi người ta mượn lấy cách phân tích của Marxist để mà phân tích những nguồn gốc khổ đau trong xã hội, mà nhờ đó hoạt động một cách hữu hiệu hơn. Mình phải đọc thấy cái đó. Xã hội của chúng ta từ mấy năm nay đã lên tiếng than thở về cái tình trạng duy ý chí, khinh thường chất xám. Vì cái tình trạng duy ý chí đó mà cả một xã hội bị trì trệ, và cái tình trạng đó ngày hôm nay nó vẫn còn kéo dài. Thế thì nếu mà cần chất xám để làm cho xã hội đi tới, thì đồng thời cũng cần chất xám để mà có thể làm những nỗi đau trong cuộc đời này được xua tan đi. Tôi nói rồi, đây là một điểm lớn lắm, nhưng mà chỉ xin thoáng mở ra như vậy thôi. Cần đến một trí tuệ. Nhưng mà như thế thì cũng không hẳn là đã đủ đâu. Anh chị em vẫn nghe nói đến mẹ Teresa Calcutta, cả thế giới ca tụng. Nhưng mà đừng tưởng là bà ấy không bị người ta phê bình nhé. Bị phê bình mạnh á,
Mà chính những nữ tu ở bên Mỹ phê bình bà ấy. Phê bình thế này là bởi vì những việc bác ái của bà chỉ là một thứ xoa dầu cù lạ, an ủi người ta cho qua cái cơn đau đấy thôi, chứ không giải quyết đến tận gốc rễ của vấn đề. Nói một cách hình tượng thì ai đói bà cho người ta con cá để ăn, mà không dạy người ta cách câu cá mà ăn. Nên cho nên đâu có giải quyết tận gốc rễ, suốt đời cứ đi ăn xin vậy. Thế thì mẹ Teresa trả lời thế này: nếu có ai được Chúa kêu gọi để thay đổi cơ cấu xã hội, xin bạn hãy thực hiện. Còn tôi được Chúa kêu gọi để đến với từng người trong những anh chị em nghèo khổ. Cái điều mà bạn làm được thì tôi không làm được, và điều tôi làm được thì bạn không làm được. Điều quan trọng là tất cả chúng ta hãy cố gắng để làm một cái gì đó cho Thiên Chúa. Điều quan trọng là tấm lòng. Nếu mà mình có chất xám, có trí tuệ mà không có tấm lòng, có lẽ cũng nguy lắm. Các bạn nhìn vào cuộc chiến vùng vịnh với những thứ vũ khí tối tân nhất, trí tuệ đấy, chất xám đấy. Nhưng mà khi con người ta không có tấm lòng với nhau thì cái trí tuệ và chất xám nó hủy diệt cả một nhân loại. Mà trong cuộc sống xã hội hàng ngày mình cũng thấy trước mắt mình, người ta mang trí tuệ ra để mà chơi nhau, để mà hạ bệ nhau, để mà làm khổ nhau, nhiều lắm chứ. Cho nên nếu mà có trí tuệ nhưng không có tấm lòng thì nguy hiểm. Còn giả thiết như là mình không có trí tuệ vĩ đại gì, nhưng có được một tấm lòng biết tránh thương, thì điều đó là quý lắm. Cho nên cần một trí tuệ sáng suốt, và cũng còn cần đến một tấm lòng của Chúa Giêsu. Thì thưa anh chị em, chúng ta sắp hết một năm để bước vào một mùa xuân mới. Có một ai đó đã nói rằng hạnh phúc của tôi là làm cho người khác được hạnh phúc. Cho dẫu người đó là người không ở trong Kitô giáo, tôi vẫn thấy tâm tình của người đó rất gần với Chúa Giêsu. Và dựa vào lời nói đó thì có lẽ ta cũng có thể nói với nhau rằng mùa xuân của tôi là làm cho mọi người được đón nhận mùa xuân. Và như vậy thì tôi dám đề nghị với anh chị em và các bạn, trong cái dịp Tết này, nếu mà Thiên Chúa ban cho mình có khả năng vật chất, cũng không nên quá phung phí. Bởi vì ngay cái sự phung phí của chúng ta tự nó đã có thể là những mũi kim chích vào da thịt của những người nghèo, những người không được đầy đủ như chúng ta. Mà hơn nữa, ngoài cái việc tránh phung phí, nếu mình có một khả năng giúp đỡ thì hãy rộng lòng mà giúp đỡ những người cần thiết hơn, để góp phần làm cho cái mùa xuân nó được nở ra trong tâm hồn của những người khác. Và như thế đúng là một mùa xuân của chia sẻ, của yêu thương. Cái lời tuyên xưng đức tin mà chúng ta cùng nhau đọc lên sẽ không chỉ còn là một lời tuyên xưng về những chân lý của trí tuệ nhìn nhận, mà là một lời tuyên xưng rằng lối đi của Đức Giêsu là một lối đi của sự sống, và đồng thời mình được mời gọi để cất bước cùng đi với Đức Giêsu trên con đường đó. Thánh Lễ TV trân trọng cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và đăng ký kênh. Kính chúc quý vị luôn được mạnh khỏe, bình an trong Chúa và Mẹ. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong các video tiếp theo.